Welcome to your practice. My name is Lauren Ekstrom. This class is about the transformational intention of focus. It's part of a dynamic 28-day series called Transform that's only available on Inner Dimension TV. It's guided by myself and 6 other phenomenal teachers. I hope you enjoy this taste of an incredible series. Be sure to click subscribe below, and then to experience the entire Transform 28-day series, visit us over at innerdimensiontv.com. Have a beautiful practice, and I'll see you at the end. Welcome to your focus practice. Focus is cultivated internally as well as externally. So for these 28 days, every single time you step onto your mat, set up your environment to support your external focus. Eliminate any unnecessary distractions and commit to this time for yourself. Once your environment is set, place one block at the front left corner of your yoga mat and one block at the back left corner of your yoga mat so that your props are in place. Then go ahead and recline onto your back. Bend your knees. Open your feet wider than your hips. Let your knees fall in toward each other and place one hand on your heart and one hand on your belly as you close your eyes and take your focus within. In the practice of yoga, internal focus is supported by the movement of the breath. Oftentimes, our internal focus becomes distracted from our inner dialogue, or what's called emotional distraction. And while we can't silence the mind, and in fact, it's not the goal of practice, we can start to learn to point our mind in a disciplined and concentrated direction. So together, let's begin. Chúng ta có thể bắt Take đầu a học deep cách inhale hướng through tâm your trí của nose. mình theo hướng có kỷ luật và tập trung. And Vì vậy, open your chúng ta hãy mouth, cùng let it nhau bắt go. đầu hít thở sâu. Through the nose, Hít inhale vào for bằng mũi. 1, 2, 3, 4. Thở ra. Out your nose, exhale 4, 3, 2, 1. Inhale 1, 2, 3, 4. Exhale 4, 3, 2, 1. Through the nose, inhale 1, 2, 3, 4. Out the nose, exhale 4, 3, 2, 1. Last time, inhale 1, 2, 3, 4. Exhale 4, 3, 2, 1. And then on your Sau own, đó, giữ breathing hơi thở đều into đặn. the nose in an Hơi thở đều đặn để even, chúng ta steady bắt đầu way. loại bỏ những phiền nhiễu của cảm xúc. Tiếp tục And hướng sự chú ý exhaling của back mình out trở through the lại, nose, từng the hơi thở một, từng same khoảnh khắc. pace. And creating that even quality of breath so we start to even out those emotional distractions. And with the foundation of the breath in place, you keep pointing your attention back here, one breath at a time, one moment at a time. It's often said that focus is harder to regain. And so this is your commitment, like a moving meditation,
reach down, hug your knees Ôm đầu into gối vào your ngực, chest. đung đưa về phía trước và Rock phía sau forward rồi and ngồi back lên. until you rock up to Quét sit. bàn Sweep the chân feet quanh around người the để body vào and tư come thế to cái all bàn. fours, tabletop Cổ tay dưới position. vai, đầu gối Wrists dưới hông, underneath shoulders, rút rốn, knees nâng underneath phần hips. So thân, you set không the để phóng body lưng, up for hơi thở nhịp success. nhàng và nhìn về Stacking phía trước các đầu joints. ngón tay một Breath chút. still moving, smooth and deep. Gaze a little bit ahead of the tips of the fingers. And on your inhale, reach your right leg Hít up and vào, off the mat, nâng straight chân back phải lên behind khỏi you as thảm, you vươn rotate your thẳng, lifted right hip hông phải down. hướng You xuống, flex through the uốn sole of cong the lòng right bàn chân foot and phải, you drive gót the chân right vươn heel ra back. sau. Hít Take ở an đây. inhale here. Thở As you ra, exhale, draw kéo the đuôi thigh vào to the ngực, chest, the knee to đầu the gối lên nose, mũi, suck the rút navel rốn lên up đến to cột the sống. spine. Hít, Inhale, vươn reach the thẳng right chân leg phải ra sau. straight back. Two Hai more lần like nữa. that. Exhale, Thở, thigh to cột chest, đùi vào knee ngực, to đầu nose, gối curl chạm in. mũi. Inhale, fill the lungs, đạp gót press the chân ra heel sau. back, draw out of the Lần crown of cuối. the head. Last Thở, time, cột exhale, chân vào empty người. out of breath, Hít, press into the vươn tips thẳng of the chân phải ra fingers. sau, tạm dừng ở Inhale, đó. reach the right Vươn leg cánh tay straight trái back, về phía pause trước. there, and then sweep the left Tóc arm tay gần forward, tai, giữ bicep vững tay. nearby your ear. Chú ý Stay chất lượng hơi strong through your thở, inner mắt right tập hand. trung vào một chỗ. Notice the quality of your breath. Eyes thêm một steady, lần nữa. focused on one Vươn place. tay Take chân one hết more cỡ. inhale here, reach it all Thở, out. co khuỷu tay, Then co gối exhale, chạm elbow nhau. toward the knee, curl in, tap and touch. Hít vào, Inhale, fill the lungs, vươn reach it ra all hết out and cỡ. expand. Go for space, not height. Then Thở, exhale, co khuỷu elbow to tay, knee. co There might gối be a chạm nhau. pause when you're totally empty. Hít, vươn ra. Inhale, reach it all Một lần back nữa, out. thở, One more time. khuỷu tay và Exhale, gối co elbow hết to knee, cỡ. curl it all in. Hít vào, Inhale, vươn reach duỗi it all hết out. cỡ. Take a moment, Dừng lại một chút pause ở đó. there. Then back to Rồi, vào tabletop tư thế pose, cái wrist bàn. underneath shoulder, knee Cổ tay underneath dưới hip. vai, đầu Tuck gối your dưới hông. toes Uốn under, dựng các and ngón for a chân lên. moment, hover your Nâng đầu gối knees lên an khỏi inch or thảm so một off of the chút. mat. See Hạ how thấp gối low đến your mức không knees chạm can vào be thảm without và cảm touching thấy the cơ mat. thể bắt And đầu you might run feel lên the khi body bạn start bắt to đầu xoay quiver as you co start vào to thân. turn the core of the body Giữ on. ở đó. Take one Hít more vào. inhale here. Then Thở exhale, ra, release thả the đầu gối knees trở back lại down onto trên the mat. thảm. Release the tops of the Thả feet bàn chân flat as we phẳng trở switch lại. over to the second Đổi side. bên. Hít Inhale, vào, float the nhấc left chân leg trái up, lên song parallel song với to the thảm. mat. Đá mạnh Strong gót kick chân of ra the left sau, heel back đồng as you thời continue to vươn ngực pull về the trước. heart forward and out. Giữ và Take hít one vào more một lần inhale nữa. here. Thở Exhale, ra, knee to chậm nose, chậm no co hurry, gối lên no mũi, rush. không Press vội. the breath out. Inhale, ra, drive the duỗi. left heel back Hít long out vào, of the vươn crown gót of chân the trái ra head. sau. Exhale, Thở, knee to co gối nose. So chạm there mũi. is that sense of discipline that flows into this Hít, vươn practice. dài. Then with focus, inhale, Lần cuối, lengthen thở, back co out. gối chạm mũi, đùi Last áp time, vào ngực. exhale, knee to nose, Hít, thigh to vươn chân trái ra chest. sau. Inhale, Giữ float the và left vươn leg tay back, phải về pause trước there, and gần extend tai. the right arm Duỗi thẳng tay forward, chân. bicep nearby your ear as you outstretch Thở, your co khuỷu limbs. tay, co gối vào Exhale, nhau. elbow toward the knee, curl in a little twist. Hít, vươn Inhale, dài. reach it all back out. Thở, co Exhale, khuỷu tay, elbow co to gối. knee, press the Hít, breath out. vươn dài. Inhale as you extend. One Một lần cuối final cùng, time. thở, Exhale, co. elbow toward the knee. Inhale, reach vươn it all duỗi, out. kéo dài Extend cột sống. long through the spine. Rồi Then hạ tay, hand đầu knee gối về foot tư thế back cái down bàn. to the mat. Tuck Uốn the dựng toes các ngón once chân. again. Một Keep lần the nữa tips giữ of the các đầu fingers ngón glued to chân the dán mat chặt and vào hover thảm the knees và an nâng inch or hai so đầu off gối the lên mat. khỏi thảm một chút Face hoặc hơn. soft and easeful. And Khuôn notice mặt that mềm mại despite và the thoải strength, mái. you never lose Chú the ý rằng không bao focus giờ of mất that tập trung vào sức Samavriti mạnh style vào of cách breath. thở. Even inhale, Hít vào, even thở steady ra đều exhale. đặn. Lower the Hạ knees đầu gối back xuống down onto the thảm, mat, release duỗi the ngón tops chân, of the feet. thả mu bàn Walk chân the hands xuống. forward ahead of the Đi tay về phía shoulders, trước rồi and then co tuck the ngón toes chân, under nhấn and bàn head chân back to xuống, đưa đầu downward xuống facing vào tư thế dog. đào đốc. As you pause in downward Ở facing tư thế dog, đào đốc, bắt đầu hide your cuộn vai heels ra khỏi behind your tai. second and third Ấn ngón tay toes. xuống thảm. Maybe for a moment start to roll the shoulders away from the ears. Press out of the tips of the fingers once Một again. lần nữa, hít And on an vào, inhale, thả float người về phía forward, trước upper tư thế push-up plank position, vai trên cổ stacking the tay. shoulders over the Không buông wrists. thả đầu xuống, Resist the nâng urge to đầu nhìn drop về the trước head. các ngón tay. Lift up through the back of the skull, gaze beyond the tips of the fingers, and for a moment, Nâng chân float phải your lên khỏi right thảm, toes an inch giữ or so hai off hông the đều mat. nhau. Hít Still vào. hugging the outer left hip in, your pelvis is even. Take one more inhale here. Then
Then Sau exhale, đó thở lower ra your hạm right chân toes phải down and xuống, switch. đổi bên. Inhale, Hít hover vào your nâng left chân trái toes an lên inch khỏi or so thảm, off the mat. hướng đùi phải Hugging the vào inner trong. right thigh in. Lần Take cuối one hít last vào, deep breath in. rồi thở ra Exhale and và lower hạ your ngón left chân toes trái to the xuống mat. thảm. Take one Hít inhale vào and về plank. tư thế Press plank. back to Thở ra downward về đau đó. facing dog as you exhale.
Inhale, vào ấn press phần the trên của tops of đùi the ra thighs sau. back. Thở Exhale, ra, bend the uốn cong knees, đầu look gối nhìn forward, về phía step trước, the feet bước up to chân lên meet the giữa hai hands, tay ở đầu folding at thảm. the top of the mat. Hít Slip the vào hands nâng to the người lên shins. song song Inhale, thảm, pull kéo the tim heart về phía trước. forward. Make space through the sides of the waist as you lift the navel up. Exhale, Thở fold ra, gấp người forward, về phía trước, hang the thả head đầu and lơ lửng empty thoải out. mái. Ground through the feet. Hít vào, Inhale, vươn circle người the đứng arms thẳng, all tay the vươn way up cao to the lên trời, sky chắp as you tay. press to stand. As you exhale, graze Thở the ra, backs of hạ the dần thumbs tay to trong your tư thế chắp forehead, tay, the space hạ of your tay trên third eye, trán, đến môi to your và sau đó lips, xuống tim, and then down dừng to lại your ở đó. heart as you pause. Mặt sau của ngón tay cái Backs of the ấn vào thumbs phía trước pressing của into the tim, front of the heart. Bow the hạ chin cằm as if xuống to như đang gaze nhìn back vào trái down tim into của your bạn. own heart. Đây là lúc Bruce bạn Lee gạt bỏ những famously phiền nhiễu said, bên ngoài sang "The một bên, warrior is the trau dồi sự tập average trung bên person with a trong." laser-like focus." And so this is your time, putting aside external distractions, cultivating internal focus. Here you are stepping onto your mat for 28 days of transformation. Thêm một vòng nữa. Let's flow. Hít Inhale, vào, đánh circle tay the vòng arms to tròn, the sky. vươn lên trời. As you exhale, Thở graze ra, that hạ center tay line chạm again and trán, fold. gập người Thumbs to xuống, ôm vào forehead, chân và hạ tay lips trên and thảm. heart, hands down to the mat. Inhale to a Nâng người song flat song back. thảm. Exhale, plant the Cúi người, hands, hạ step tay the xuống feet thảm, back to bước chân plank ra and sau về lower tư on thế the plank. same out Thở, hạ breath. người xuống chân Cobra Chaturanga. or Hít up vào, dog. trườn Inhale, lên, tránh roll hổ the mang hoặc shoulders, ấp draw đá. the heart through the Cuộn vai gateway ra of the sau, chest. mở ngực. Down dog as you Thở ra, exhale, press đào your đó. hips up and Nhấn hông back. ra sau And và then lên we're going cao. to flow through this a Chúng ta sẽ few thực hiện times, động tác này vài using lần. breath like music. Sử dụng hơi You thở như flow âm in a nhạc. way linking Bạn breath, tạo ra one năng lượng movement bằng at a cách time, liên kết hơi thở and và chuyển using động. not just the Sử physical dụng không alignment, chỉ but sự the liên kết internal vật lý alignment of the mà còn breath sự liên to kết bên trong deepen của your hơi thở để tăng concentration. cường sự tập trung Take của an bạn. inhale, Hít press the vào, hips up nhấn and hông ra back. sau và lên Bend the cao. knees as you exhale, Uốn cong stepper đầu if you gối. like, float Thở your ra, feet to your bước hoặc nhảy hands. về đầu thảm Flat giữa back hai tay. inhale, lengthen Hít, out. vươn người Exhale, lên song song forward sàn. fold and melt. Thở, To the gập sky người về inhale trước ôm as you sát chân. rise to Hít, stand. nâng người Exhale, đứng trace thẳng, that tay center vươn line, cao qua đầu. forehead, Thở, lips, hạ and tay xuống heart ngực. again. Hít, vươn tay Inhale, lên sweep the cao. arms up, grow tall. Thở, hạ người Exhale, xuống ôm dive chân, down to tay xuống forehead, thảm. lips, and Hít, heart, vươn người song hands to song the sàn. mat. Chest Nhìn out, về phía inhale, trước. gaze Thở, ahead. đặt hai tay Exhale, xuống plant thảm. the hands, Bước step lùi chân back ra and sau, lower on the đồng same thời out hạ breath. người vào Up Chaturanga. dog or cobra, inhale, Hít, always up dog your hoặc choice. cobra. Down dog as you Thở, exhale, về đảo press đó. your way back and Ổn định lại hơi reestablish thở của bạn. the foundation of your breath. Keep in mind that the vinyasas are always optional. You can always just step back to downward facing dog. You could hold plank pose or even pause in child's pose. Hít, The choice vươn is xương ngồi lên yours. cao và ấn ra On an sau. inhale, lift the sitting bones Thở, up uốn and cong back. đầu gối, bước Exhale, hoặc nhảy bend về the phía đầu knees, thảm step or giữa hai hop tay. feet to meet your hands. Hít, vươn Chest người out, lên song inhale, song sàn. gaze ahead. Thở, gập Exhale, người về forward trước. fold, drop Thả your hết head. đầu xuống. Inhale, Hít, circle and vươn người rise đứng lên all the cao. way to the sky Tay to thẳng lên stand. trời. Exhale, trace Thở, that hạ center tay xuống line, trán, linking môi head trước ngực. to heart again. Hít, vòng tay lên Inhale, trời, sweep nhìn the lên. arms up, gaze up, maybe arch Thở, hạ back. tay và gập người Exhale, ôm sát fold chân. as you trace that center line, being focused and specific. Hít, nâng Glance người song out, song sàn. inhale, lead Thở, with hạ your tay heart. xuống thảm, bước hoặc Exhale, nhảy về hands down, either Chaturanga. step to plank or float to chaturanga and descend. Hít, cobra Inhale, hoặc up your dog. version of the vinyasa, find your back bend. Thở, đảo Down đó, dog as nhấn you lưng xuống, exhale, vai sát press tai. your way back Chúng as ta we đang đi just đến set vòng up cuối for cùng. one final round of these. Take that moment in downward facing dog and you hold yourself inwardly accountable. What do you do in downward facing dog? Do you have a tendency to look all around the room? Do you check out of your Hãy meditative tận dụng khoảng aspect khắc of thư giãn practice? trong Do tư you thế drop đau đó để away tập from the trung vào sound hơi of thở, ujjayi? thư giãn tâm How can trí. you hold yourself inwardly accountable to cultivating this focus that you know serves you on this path of transformation? Last time Vòng here, cuối. inhale, Hít, press ấn the xương ngồi sitting lên bones và up ra and sau. back. Exhale, Thở, bend uốn the cong đầu knees, gối, step bước hoặc or nhảy về hop đầu if you thảm. like, top of the mat. Hít, nâng người song Inhale, song sàn. Ardha Uttanasana, flat Thở, back. gập người. Exhale, Uttanasana, fold back in. Hít, Inhale, vòng tay circle lên to trời, the nhìn sky, lên. grow tall, gaze up. Exhale, Thở, hạ trace tay that trên center trán line rồi xuống all the tim. way back down to your heart. Inhale, vươn tay reach lên up, trời. grow up, gaze above. Exhale, Thở, fold gập hết cỡ all the về way trước. back down.
Inhale, Hít pull nâng the người chest kéo lồng ngực về forward and phía out. trước và ra ngoài. Exhale, hands down, Thở step hạ to tay plank xuống, and lower bước or hoặc nhảy float về to chaturanga. chaturanga. Inhale, Hít cobra cobra hoặc or up dog. upward facing if it's Thở về right. đau đó. Downward facing Tạm dừng ở exhale, đó. press Hít your way thở back. sâu. Pause and downward facing dog. Together, take a deep inhale through the nose. Stick your tongue out, exhale. Let it go. Inhale, Hít we ấn đùi move ra on, sau. press the Thở thighs uốn back. cong gối, bước hoặc Exhale, nhảy về bend đầu the thảm. knees, step or take your time, float Hít top nâng of the lưng. mat. Inhale, take the rounding Thở out of the gập back. người. Exhale, fold and bow your way in. Hít nâng Bend người the lên tư knees, thế cây inhale, ghế, sit chuyển back, trọng lượng xuống Utkatasana, gót chân, chair hít pose vào as you tại đây. circle the arms to the sky and shift the weight to the heels. Take an inhale Thở, here. hạ ngực hướng về Exhale, đùi, one time, hai tay ra chest to sau. thighs, arms by the sides. Hít Back trở to lại chair tư thế pose cây on ghế. an inhale. Thở, đứng thẳng Stand as you rồi hạ khuỷu exhale, tay ngang cactus vai, the cuộn elbows, vai đẩy roll tay the ra sau, shoulders uốn down cong the lưng. back, a tiny back bend. Back to Hít chair về tư pose thế on cây an ghế. inhale, take the back bend out and hug the front Vòng ribs tay ra in. sau, nắm Hands hai bàn tay behind lại, the back as you nâng nhẹ exhale, hai tay catch and lên, lưng ra interlace. trước. Draw Thở, the knuckles rút các khớp down, ngón lift the tay heart up, xuống, take a nâng full tim breath lên và hít in. thở. Still Vẫn clasping nắm the tay. hands, exhale, Thở straighten ra, the duỗi legs thẳng to your chân đến own mức vừa amount. sức. Lift the Nhấc knuckles tay off ở the sau back lên and cao và drop thả the đầu head. xuống. Then back to chair Hít pose trở on lại an tư thế inhale. cây Maybe ghế. your toes even lift Thở, and spread. gập người sát chân. Forward fold, exhale, let it all go. Feel the space you made. Hít nâng Inhale, người song glance song out sàn. halfway. Thở, hạ Exhale, tay xuống, hands bước down, hoặc step nhảy về or float chaturanga. back, elbows in. Hít rắn hổ Inhale, mang hoặc cobra up or dog. up dog. Thở, Exhale, down dog, down dog, ấn lưng press xuống. back. On Hít an inhale, nâng chân float phải your lên right leg cao. parallel to the mat. Thở, As you co gối exhale, phải right chạm knee to khuỷu your tay right phải. elbow, shoulders above Hít your chân phải wrists. trở lại lên cao và Inhale, ra sau. back to three leg down Thở, dog. co gối phải chạm Exhale, khuỷu right tay knee trái, towards vắt your người một left chút. elbow. Add in a little Hít, twist. đưa chân phải lên cao Inhale, và ra reach your sau. right leg all the Bạn way có up thể and giữ back. nguyên You tại could đây stay hoặc here, bắt đầu or start xoay to bàn turn chân your five sao right cho các toes ngón to the chân right. hướng Lift your qua right bên leg phải. higher, Gập stack and gối để open mở your hông hip. phải lên You trên. could stay Chân phải here, vươn chồng lên or phía chân drop trái. your right Có thể toes dừng ở đây behind hoặc you, thả ngón and chân then phải ra phía lift your sau. right arm up Sau and đó over nhấc your cánh head tay as you phải lên flip vươn your qua dog đầu out. rồi lật Keep người như là tư thế driving bánh firm out xe. of your inner left hand. Giữ thăng bằng trên bàn Balancing chân on the trái. blade of your left Nâng foot, hông phải lift lên, your hít hips thở up. đều. If it's right, take a full breath in. Then exhale Thở, your lật right người hand trả back to the về. mat if it Để tay lifted, phải and bám from sàn. wherever you Đồng are, thời kéo pull gối your phải về right phía knee to mũi, your nose, vai just like trên you've cánh already tay. practiced. Hít, duỗi Inhale, chân float phải your lên cao right và leg ra all sau. the way up and Thở, back. bước chân phải Exhale, lên, step đặt your bàn right chân foot gần through, bàn tay spin your phải. back foot Hít, flat, nâng người lên rise chiến up, binh 1. inhale, Đánh warrior tay one, vòng circle tròn, your vươn arms cao qua đầu và overhead tạm and dừng. pause. Take your Bàn right tay phải hand to nắm your cổ tay left trái. wrist. Grow Hít, nâng tall cao on an tay. inhale. Thở, Then nghiêng phải. lean toward the Kéo cánh right tay as trái you của bạn lên exhale, và qua drawing đỉnh your đầu. left arm up and over the crown of your head. Come Hít back trở to lại với warrior chiến one. binh, vươn tay Inhale, lên reach cao. the arms up. Thở, hạ Chest ngực to hướng your về right đùi, thigh as hai you tay exhale. hạ xuống Feet your hai bên arms rồi down kéo by ra your sau. sides as you keep hugging your right hip Hít, in. vòng tay trở lại chiến Inhale, binh circle 1. back up. Tay lên cao. Virabhadrasana 1. Reach Thở, đặt hai up. tay Exhale, xuống về tư plant thế the plank. hands down. Hạ Step back xuống to plank and chaturanga. lower down. Hít up Inhale, dog up dog or hoặc cobra. Thở, Exhale, về đảo downward dog. facing, press your way back. Đổi Second bên. side, Hít, inhale, vươn float chân the trái left lên và leg ra up. sau. Thở, co Exhale, gối left chạm knee, trán left hoặc khuỷu elbow. tay. Heart reaches Hít, nâng forward. chân trái lên trời. Inhale, lift the left leg up to the sky. Thở, Exhale, co gối left trái knee chạm toward the tay right. phải. The hip Hông crosses chéo dưới under, the vai. shoulders Giữ stay hai vai square. vuông góc sàn. Inhale, lift the left Hít leg chân up trái and lên back. cao và ra All sau. these options, you Bạn could có thể stay giữ here ở or đây. turn the left Hoặc toes to the xoay ngón left, chân trái stack and sang open trái. the hip and get Co gối into mở it. hông trái chồng Or qua hông maybe phải, drop giữ ở the đây. left toes Hoặc có down thể and thả flip bàn your chân dog xuống out sàn as you và float lật your người left lên. arm up and Vươn cánh tay overhead. trái lên và qua đầu. Strong right leg, Hít strong vào right ở đây. shoulder, strong in the Chân right phải, hand. Take a vai và big tay phải inhale vững here. vàng. Exhale, left Thở, hand hạ down tay if trái it xuống lifted. sàn, vai Pull trên cổ your left tay. knee to your Co gối nose, chạm shoulders above mũi. your wrists. Inhale, float the left leg up to Hít, the vươn chân sky. trái lên trời. Exhale, float, Thở, step the bước left bàn chân foot trái through, lên pivot cạnh the bàn back tay foot trái. flat, Hít, circle the vòng arms tay up. lên qua đầu Inhale, vào chiến warrior binh one 1. on your second Hai bàn
bàn chân side. chạm sàn, Stand chân down vững vàng into như your một chiến legs binh, and like a đôi mắt tập warrior with trung vào that một sharp điểm. focus, find one place for your eyes. Left Bàn hand tay to trái your nắm right cổ wrist, tay grow phải, tall and hít up vươn tay on lên an cao hơn, inhale. Then thở nghiêng lean bên to the trái, left cảm as nhận you bên phải được co exhale, ép khi bên trái awakening the vươn duỗi right hơn. side psoas as you take a little side stretch. Back through Hít the nâng center, người lên inhale, để grow nâng tall, tay reach vươn both cao trở hands lại. up.
Exhale, Thở hạ chest ngực to hướng về thigh, đùi, arms by the hạ tay side, xuống still ôm hugging the đùi, inner rồi đánh thighs vòng tay in. ra sau. Inhale, reach up, Hít vươn tay warrior lên one, chiến maybe binh 1, gaze có up. thể nhìn lên. Exhale, plant the Thở, hands đặt hai tay down, xuống step sàn, lùi back lại and tư lower thế slow plank. or skip Hít it. cobra hoặc Inhale, up dog. cobra or upward facing. Thở, down dog, Exhale, tạm dừng ở downward đây. facing dog as we just set up to flow through this. Tập trung Pause tâm in downward trí, facing tập dog trung for a hơi moment. thở, tránh phân tâm cảm Recommit xúc to that và tập inner trung cuộc form đối of thoại nội tâm. focus. The mind has a narrative. It's what we call emotional distraction. And that inner dialogue sometimes Công doesn't việc serve của our bạn chỉ là highest tiếp tục interest. hướng bản thân And trở so lại, tập your trung vào job is hơi just to thở. keep pointing yourself right back here, this moment, this breath. Chúng ta Here tiếp we tục go, we flow. hít, Take an nhấn inhale, hông ra press the sau. hips back. Thở, uốn Exhale, cong đầu bend the gối, knees, bước step hoặc or nhảy hop, về đầu top of the thảm. mat. Hít, nâng Chest ngực song out, song sàn. inhale. Thở, Forward gập người fold, sát chân. exhale. Hít, Chair nâng người tư pose, thế cái ghế. inhale. Thở, hạ Chest ngực down, hướng về arms đùi, back, hạ sweep, tay xuống rồi đánh exhale. tay ra sau. Back to Hít chair về tư pose, thế cái deep ghế, breath vươn in. tay đứng thẳng. Stand up, exhale, Thở, hạ khuỷu cactus tay the ngang vai elbows, và kéo hug khuỷu them tay in. ra sau. Inhale, Hít, vươn chair tay pose lên as về you tư thế sit cái ghế. deep. Thở, Hands vòng hai behind tay your ra sau back, lưng. exhale, Đan các ngón interlace. tay lại. Knuckles down, Hít, heart kéo lifts, tay deep hướng breath xuống để in, nâng ngực offer lên your cao. heart up. Thở, thẳng Exhale, chân, fold nâng tay as lên you cao và melt, gập lift người the ôm sát shoulders chân. away from the Hít, ears. buông hai Back bàn to tay, chair pose, rồi inhale, vươn tay lên sweep the cao trở arms lại tư thế above. cái ghế. Exhale, Thở, forward thẳng chân fold, gập người về trước. fingertips down. Hít, nâng Inhale, ngực lên lengthen song your song spine, sàn, your back. nâng tay đến gối. Exhale, plant Thở, the đặt tay hands, xuống step sàn, or lùi float chân về back chân and lên ga. descend. Hít, Inhale, trường lên cobra cobra or hoặc up up dog. dog. Thở, Exhale, down down dog. dog, press back. Hít, nâng chân phải Inhale, lên right leg cao. floats. Thở, kéo gối phải Exhale, chạm khuỷu right tay knee, phải. right elbow. Hít, vươn chân cao Inhale, trở three lại. leg down Thở, dog. vặn người sang Exhale, trái, twist kéo it gối to the phải left. chạm khuỷu tay trái. Inhale to the Hít, vươn sky, chân ra stack sau and và lên open the trời. hip, Thở, maybe gập flip gối, out mở if hông it's và lật best. người lên. Hít, Inhale, nâng lift the hông lên hips up, cao, sweep vươn the right tay arm như vào tư thế bánh overhead. xe. Thở, Exhale, hạ hand tay down, trên knee to sàn, nose, co hug gối it chạm in. mũi. Hít, Inhale, chân phải right lên leg to the trời. sky. Thở, co gối, hạ Exhale, bàn right chân foot phải cạnh tay through. phải. Hít, Inhale, vươn người lên warrior tư thế one, chiến binh 1, rise. tay phải nắm cổ Exhale, tay lean trái. to the right Thở, nghiêng side. phải. Inhale Hít to về the trung tâm. center. Thở, hạ Exhale, ngực, chest vươn down, tay ra arms sau. by your sides. Hít, vươn tay, Inhale, vươn người circle up, lên. reach up. Thở, Exhale, hạ tay hands về down, chaturanga. step to plank, chaturanga on the out Hít, breath. cobra hoặc up dog. Inhale, up dog or cobra, you Thở, flow. down dog. Exhale, downward Hít, chân trái facing. vươn cao và ra Inhale, sau. left leg to the Thở, sky. co gối trái chạm Exhale, khuỷu tay left knee, trái. left elbow with Hít, đạp precision. gót chân ra sau. Inhale, drive Thở, the vặn heel người sang back. phải. Exhale, Gối trái chạm twist khuỷu it tay toward phải. the right. Inhale Hít, to the vươn chân sky, cao và ra stack sau. and open the hip, Thở, lật maybe gối flip phải. it out on the Mở out hông. breath. Inhale, Hít, lift nâng the hông với hips, cánh sweep tay the qua arm đầu. overhead. Thở, Exhale, hạ left tay hand trái down, xuống knee to sàn. nose, thigh Gối to chạm chest. mũi, đùi chạm Inhale, ngực. reach the left Hít, leg đưa back. chân trái ra sau. Exhale, step Thở, it between bước the giữa hai bàn hands. tay. Inhale, Hít, vươn first tay lên, warrior, nâng you người lên chiến rise. binh 1. Exhale, Thở, tay phải lean nắm to cổ the tay left trái, side. nghiêng trái. Inhale Hít to the về center. giữa. Exhale, Thở, chest hạ down, ngực hướng arms về by đùi, your hai tay ra sides. sau. Inhale, Hít, reach đưa up, tay lên gaze cao. high. Thở, Exhale, hạ tay chạm hands sàn, down, lùi về step plank, back, hạ người lower về slow. You chaturanga. could use your knees. Hít, vươn lên Inhale, cobra, roll your cuộn vai xuống shoulders thấp. low. Exhale, Thở, down downward dog. Dừng facing. lại ở đây. Pause there and check in with yourself. And so research shows that focus is like any muscle. It can be strengthened with practice. Vì đây là hoạt động thiền. Meditation, Bạn mindfulness đang is làm of việc course này one of một those cách đặc biệt. practices Và that bạn helps đang us mang to sự tập trung của improve bạn trở lại concentration. bằng động tác So lặp đi this is a lặp lại. moving meditation. You're doing one thing in a specific way and you're bringing your attention back to it again and again and again. Here we Chúng ta go, tiếp tục. round 2. Inhale, press the Hít, thighs nhấn back. đùi ra sau. Exhale, bend the Thở, knees, co step gối, or bước hop, hoặc nhảy top về of đầu the mat. thảm. Inhale, Hít, nâng gaze out người. halfway. Thở, gập người. Exhale, fold and Hít drop vào tư in. thế cây ghế. Inhale, chair pose, sit deep. Exhale, Thở, chest hạ down, ngực, đánh tay arms ra back. sau. Inhale, Hít chair về tư thế pose as chair you pose. flow. Thở, đứng Exhale, thẳng. stand Hạ và elbows to kéo your khuỷu tay ra ribs. sau. Inhale, chair Hít, pose, tư thế sit chair deep. pose. Thở, Exhale, đan hai tay hands sau lưng. behind your back. Hít, Inhale, kéo các knuckles đốt ngón low, tay heart thấp để nâng lifts. ngực lên. Exhale, Thở, duỗi fold thẳng over chân, straight gập người và legs. đánh tay lên Back cao. to chair Hít pose. trở lại tư thế Inhale, cây ghế, reach the vươn tay arms lên. up. Exhale, Thở, đặt tay hands xuống down thảm. to the mat.
Hít nâng Inhale, người. pull your heart Thở, hạ forward. tay chạm Exhale, sàn, lùi lại hands dây. down, step Thở back chân and trên descend ga. on the out breath. Hít cobra. Inhale, cobra, upward Thở facing. đau đó. Exhale, down dog with a strong core. Inhale, Hít lift nâng the chân right phải leg lên. up.
Thở gối Exhale, phải right chạm knee, quỷ tay right elbow phải. tap and Hít touch. nâng chân cao. Inhale, three leg Thở down gối phải dog. chạm quỷ tay Exhale, trái. twist it to the Hít left. đạp cất ra sau và Inhale lên to the cao. sky, Thở stack mở and hông để open lật the người hip. lên. Maybe flip Hạ it chân out phải if ra you sau. can. Hít Inhale, cánh right tay phải arm lên up and cao. overhead. Thở hạ tay phải Exhale, trở lại hand sàn. down, Gối knee to chạm mũi, nose, đùi thigh to áp ngực. chest. Hít Inhale, chân phải float ra it sau up và and lên back. cao. Exhale, Thở bước step chân it phải through về like cặp a tay dance. phải. Hít nâng người Inhale, lên. rise up. Thở tay phải Exhale, nắm tay lean trái to the nghiêng right. phải. Hít về Inhale to giữa. the center. Thở Exhale, hạ ngực đánh chest tay down, ra arms sau. by your Hít sides. nâng người lên Inhale, cao. first warrior, Thở you đặt hai flow. tay xuống sàn, lùi Exhale, về plant the plank. Hạ hands người về down chân all the way Chaturanga. down to the mat you Hít go. uốn cong lưng để Inhale vào to your cobra. back bend. Thở kéo Exhale, hông lên pull về your down dog. hips up and back. Hít chân trái lên Inhale, cao. left leg floats Thở up. co gối trái Exhale, chạm khuỷu left tay knee, trái. left elbow tap Hít and chân vươn touch. cao và ra sau. Inhale, leg to Thở the ngậm sky. người, gối trái chạm Exhale, tay twist phải. it to the right Hít chân side. lên cao. Inhale, Mở hông float để it lật up. người, Maybe bàn chân stack and chạm open sàn, and tư flip thế it bánh out xe. if it's right. Hít nâng Inhale, hông, hips nâng cánh tay rise, trái vươn left arm lên. overhead. Thở tay trái chạm Exhale, sàn trở hands lại. down, knee to Gối trái nose, chạm thigh to mũi, đùi chest. chạm ngực. Inhale, Hít left chân leg trái vươn floats ra up. sau. Thở Exhale, bước left chân foot trái lên cặp steps tay through trái. right. Hít nâng người Inhale, lên chín first bên một. warrior. Thở tay trái Exhale, nắm cổ lean tay to the phải left nghiêng side. trái. Hít về Inhale to the giữa. center. Thở hạ Exhale, ngực. clear the Tay slate ra of the sau. mind. Hít Inhale, nâng người float vươn tay back lên up, cao. warrior Thở one. thả Exhale, hai tay plant the xuống sàn, hands lùi về down. plank. Hạ Step người về back, chân lower Chaturanga. slow, Khuỷu tay elbows ôm vào hug trong. in. Inhale, Hít cobra or cobra, upward up dog. facing. Thở down dog. Exhale, downward facing. Thư giãn There trong are tư these thế down moments dog. here in downward facing Hoặc dog. nếu You muốn could bạn có hold thể downward về tư thế facing em dog. bé. You could hold child's pose. And the Và intention mục đích is là to tiếp tục keep thu hẹp sự tập narrowing trung the lúc này. focus Thư giãn tâm to trí, this moment that tập you're trung in, hơi thở. dropping Bởi vì out những of gì the nghiên head cứu cũng and chỉ back ra into the rằng tâm trí body. con người không được Because tạo what ra để research làm việc also đa nhiệm. shows is that the human Nếu mind chúng is ta not làm việc made đa for nhiệm thì những gì multitasking. nghiên cứu lâm sàng That cho if thấy we're rằng chúng ta thực multitasking, sự what giảm clinical studies điểm show is that IQ. we actually drop Vì vậy, xây IQ dựng sự tập points. trung bằng cách tập So by trung hơi building thở this bên trong cơ focus and thể. concentration, by bringing yourself back here, hands on the mat, breath in the body, you know that you're giving these 28 days of transformation an opportunity to expand into every area of your life. Vòng cuối. One last Hít time nhân here. hông Inhale, lên và ra press sau. your hips up and back. Thở co Bend the gối, knees, bước hoặc exhale, nhảy về đầu step or thảm. hop light. Inhale, nâng flat lưng. back. Thở gập Exhale, người. forward fold. Hít tư thế cái ghế. Inhale, chair pose. Thở Exhale, hạ chest ngực, xuôi down, ngược sweep cánh tay the ra arms sau. back. Hít Inhale, về back tư to thế cái chair. ghế. Stand as Thở you đứng exhale, thẳng. cactus the Hạ và kéo elbows, khuỷu tay ra lift the sau, heart, the nâng ngực. chest. Inhale, Hít chair về cái pose as ghế. the ribs draw Thở back. đan hai bàn tay Exhale, ra sau. hands behind interlace. Hít hạ Inhale, thấp các knuckles đốt ngón low, tay để heart nâng ngực. high. Exhale, Thở thẳng fold chân gập over your người. thighs. Inhale, Hít trở back lại to cái chair ghế. pose, sit deep. Thở hạ Exhale, tay chạm hands sàn, down, chân duỗi legs thẳng. straight. Inhale, Hít arda nâng người. halfway. Thở hạ Exhale, tay, plant the lùi chân palms, về step plank to rồi plank or hạ người float to Chaturanga. chaturanga. Hít Inhale, cobra up hoặc dog or dog. cobra. Thở down dog. Exhale, downward Hít chân facing. phải lên cao và ra Inhale, sau. right leg up. Thở gối phải Exhale, chạm khuỷu right tay elbow phải. touch. Hít vươn chân Inhale trở to the lại. sky. Thở vắt người, Exhale, gối phải twist chạm and tay ring out trái. to the left. Hít Inhale, chân ra pull it sau. up and back. Thở co Stack gối and mở open the hông lật hip. người. Maybe flip it Hít out. đưa cánh tay phải lên Inhale, trên. right arm up and Thở over. hạ tay phải Exhale, xuống sàn, hand co down, gối knee to chạm mũi, nose, đùi thigh to chạm ngực. chest. Hít đạp Inhale, gót lên three leg cao. down dog. Thở bước chân phải Exhale, về right giữa hai foot tay. between Hít hands. nâng người lên chín bên Inhale, một. warrior Thở one. tay phải nắm cổ tay Exhale trái as you nghiêng tilt phải. to the right. Hít về giữa. Inhale to the Thở center. hạ ngực đánh tay ra Exhale, sau. chest down, arms Hít về cái behind. ghế. Inhale, Thở sweep hạ up tay and xuống thảm, flow. lùi chân về Hands down plank. as you Thở exhale, hạ người lower chân down, Chaturanga. focus steady and Hít uốn slow. cong lưng vào Inhale cobra. to your back Thở bend. down dog. Exhale, down dog, navel lifts. Hít vươn chân trái Inhale, ra sau left và leg lên floats cao. strong and Thở light. gối trái chạm Exhale, tay trái. tap it to the left, heart ahead. Hít chân trái Inhale, ra sau. drive the Thở left leg vặn người, back. gối trái chạm Exhale, tay phải. twist it out to Hít the chân trái lên right. trời và Inhale, mở left hông, leg lật to the người, thả sky, ngón stack chân and xuống. open the hip. Hít Drop cánh the tay trái toes vươn down if lên. you like. Inhale, left arm up and over. Thở trả Exhale, tay trái hand chạm down đạn, last co gối time. chạm Knee mũi, to đùi nose, chạm ngực. thigh to chest. Inhale, Kéo chân left trái leg về pulls sau. back. Thở bước Exhale, chân trái step về it giữa hai
between the tay. hands. Hít Inhale, nâng người trên bên Virabhadrasana một. 1. Thở Exhale, tay phải nắm tilt cổ to the tay left trái last nghiêng trái. time. Inhale Hít to về the trung center. tâm. Exhale, Thở hạ chest to ngực, thigh đánh tay arms ra by your sau. sides. Hít trở lại Inhale, cái reach ghế. up, gaze Thở up. hạ tay xuống Exhale, thẳng đùi hands chân, down hạ người through chân the Chaturanga. vinyasa or not. Hít cobra hoặc Inhale, up dog. cobra or up dog. Thở Exhale, down dog, down nhấn dog, lưng press xuống để back. đẩy hông lên. Pause and Hít downward nhấn facing đùi ra dog. sau.
Take an inhale, press the tops of the thighs Thở back. nhìn về phía trước, As uốn you cong đầu exhale, gối, gaze bước hoặc nhảy forward, về bend đầu the thẳng. knees, walk the feet up to meet the hands. Inhale, Hít nâng ngực hands to song song shins, sàn. pull the chest forward and out. Thở gập Exhale, người, fold, vươn thẳng have lưng, the ôm feet chân. hip or sitting Ngón bone tay móc giữ distance. hai ngón chân Reach cái. down, hook your big Hít nâng ngực toes. về trước, Pull ngón up chân with cái your ấn giữ ngón fingers, tay, press vươn down ngực with your đến big khi thẳng thẳng toes. tay. Pull your chest forward, take an inhale. Flare Thở, your duỗi tay elbows, gập lại để fold kéo and drop gập your người vào head. chân 2 lần Exhale. nữa. 2 more times like that. vươn ngực về Inhale, trước, chest có thể hơi cong forward, maybe gối. the knees even bend. Then Thở, exhale, gập người, ôm fold đùi. and hug the thigh to the chest, drop out of the head. One last time, Lần inhale, cuối, glance hít vươn out, ngực draw về the trước, shoulders kéo vai back. về sau. Exhale, Thở, gập người về forward sát fold chân, as you nhắm mắt. melt your way in. Close your eyes. Lấy lại sự tập Take trung your bên trong focus của back bạn. inside. Trau dồi That sự tập beautiful trung và reminder chú that ý you've của probably mình vào heard thời from điểm us này, so ngay many tại đây. times. That if everything is important, then nothing is important. And so you hone your focus and your attention Duy to trì this luyện tập time của right bạn here, ngày the này qua ngày dedication khác. to your practice day in and day out. Release Thả the các ngón toes, tay pull ra, the chest hít nâng forward, ngực maybe về hands trước, to tay shins trượt or lên đến fingertips gối. under shoulders. Thở, gập người. Exhale, fold in. Uốn cong gối, Bend the knees, thả drop the hông ngồi hips, xuống sit tư thế back, cái ghế. chair pose, Dừng lại ở pause đây, here, nhìn về gaze phía ahead trước, at the ở đường chân horizon. trời. Take a deep inhale through the nose, and then Kapalabhati out the nose. Hít sâu vào bằng mũi và thở mạnh qua mũi. Thở Kapahati. Keep moving Tiếp in tục this way, hóp bụng về phía snapping cột the sống, belly tập toward the trung vào spine, hơi thở. focusing on the Thả out lỏng tâm breath. trí. And this style of pranayama just helping to clear the mind. Last Lần 5, cuối, 4, 4, 3, 2, knees still 2. bent. Take a Đầu deep gối vẫn inhale gập here. lại. Hít As you sâu ở exhale, đây. start to shift the weight into the right Thở, foot and bắt đầu float chuyển the trọng left lượng vào knee to bàn the chân phải. chest. Nâng gối Stack the trái left lên ankle ngực. above Đặt the mắt right cá knee chân into trái lên floating trên gối pigeon. phải. Right thigh parallel to the earth or your version of it Hạ as you hông sit down dần and để in. ngồi sâu Then hơn. as you exhale, lay Thở, the chest hạ out ngực song song với parallel mặt to the thảm. mat. You Bạn can có thể stay giữ here nguyên or hoặc dang spread rộng the hai arms tay. out. If Giữ the thăng back bằng is trên chân tender phải. at all, you could always Hít bring the thở hands đều to the và tập heart. trung You giữ thăng have a bằng. choice. Notice that you never skip a breath. Here you are, even in this moment of balance, guiding through it, focused, concentrated, dedicated. Đưa hai tay về Bring chắp the trước hands ngực. to the heart if you haven't Rồi hít already. vào, nâng Then người inhale, đến khi lift the đỉnh đầu crown lên of the trời. head to the sky. Chân phải vẫn As you khuỵu. exhale, slip the Thở, left thigh trượt đùi tightly trái on về top of the bên phải, right. đùi phải. Maybe the left foot wraps Chân around the trái right calf quấn or lấy bắp rests on the chân floor phải. for support. Hoặc đặt trên Full sàn để eagle làm điểm pose, tựa. left elbow Nâng underneath khuỷu the tay right. So you go lên. from external Xoắn khuỷu tay rotation to trái bên dưới internal tay phải. rotation. Tư Stay thế con upright. quạt. Lift the elbows away from the chest. Press Nhấc the khuỷu tay ra forearms in khỏi ngực. toward each other as the Hai tay navel vươn lên hugs trời. back. Give it Nhấc one chân last trái little khỏi moment chân there. phải. Then Chân on phải an thẳng inhale, dần circle lên. the arms to the Gót chân sky. trái Kick đạp the về trước. left leg out Chân in trái front song of song you. sàn. Rút Flex the rốn về left cột toes sống. toward the face. Be there Uốn for a cong các ngón moment. chân trái Steady về in phía your trước. body, steady in Ở your đó một lúc, gaze. Take giữ one thăng more bằng, inhale mắt here. nhìn vào một điểm. As you exhale, float Hít to vào một warrior lần nữa ở 3. đây. Left Thở, leg hạ người behind về you. trước. Maybe Thân arms người, out tay và ahead. chân Or thẳng again, if hàng the song back song is sàn. tender, you can Tư thế pull the chiến binh hands to the bà. heart. Bạn But có from thể either kéo tay về place, phía tim. spread the arms out wide Dang like a rộng hai big tay letter giống như cánh T. chim. Like the Kéo hai wings bả of a vai ra bird sau. grow longer from hand to hand as if you could pull the shoulder blades apart from the back of the heart Hít vào space. một lần nữa ở đây. Take one more inhale Thở, here. hạ tay trái As dưới you vai trái. exhale, left hand under Cánh left tay shoulder, phải right lên arm to trời. the sky, and your Dùng khối block block is để already dưới bàn there tay to trái support hỗ you. trợ cho bạn. So I would put that Vươn block tay phải underneath lên my trời. left hand. Tư thế nửa Reach your vòng right trăng. arm up as you find your way Đẩy into chân trái về phía twisting sau. half moon. Kéo phần thân trên Drive của đùi your left phải leg ra back sau. just like you've Rồi already vươn tim về practiced phía so many trước để times. vươn dài Pull cột the top sống. of your right thigh back and then reach your heart forward. How long can you get through the Hít spine? sâu thêm một lần Take nữa. one more deep Thở, breath in. đặt cả hai tay xuống thảm. Exhale, Hai both tay đi hands to gần the lại hai mat. bên chân Walk phải. your hands in either Gập side of người your sát right chân leg. thêm một chút Maybe để your cánh right tay phải forearm có thể wraps quấn around quanh your bắp right chân calf phải. as you start to Giữ draw chân trái yourself mạnh in a mẽ, little bit. không quan trọng nâng Keep cao the bao left nhiêu, leg strong. chỉ Doesn't cần matter ấn how gót chân trái high ra it sau. lifts. Just press the left heel back.
Take one more Hít inhale thêm một hơi here. ở đây. If the right Hạ fingertips các đầu lifted, ngón tay place them phải to the xuống đất. earth. Start to Bắt bend đầu your right uốn knee. cong gối Drop phải. step your left Thả toes ngón to the chân back trái of your xuống mat. thảm. Inhale, Hít, circle and vươn hai tay rise. lên trời, Crescent nâng người lên pose. tư thế trăng Reach lưỡi both liềm. arms to the Nhấc gót sky. chân trái lên, giữ Balancing on thăng your bằng back trên lưng left ngón chân toes, trái. lift your left heel up. Take a full breath in, reach up, gaze up. Thở, Pull kéo your tay chắp hands trước to your ngực. heart as you exhale. Stay empty Đưa of khuyển tay breath. trái Take ra your ngoài left đầu gối elbow phải. outside Hơi of vặn your thân right sang knee as phải. you find a little bit of a Tập trung twist. vào hơi thở. Right hip might be talking to you. We're not going to be here for long. Stay focused on your breath. Lead with your left arm on an inhale. Hít, Cartwheel nâng người open lên, to xoay sang trái, warrior tư thế 2. chiến Pivot binh your 2. back foot Xoay flat. bàn chân sau, Heel vuông toe gót your bàn chân front trước. heel to Bàn chân bám intersect your sàn, back left hai gót arch. chân thẳng And hàng. then sit down and in. And here it is. Are you in your body? Did you get distracted by the emotional narrative? What does it take to stay with your experience? What does it take for you to stay on your path? And for some of us at times, that's going to mean we need to take a break. That's okay. Child's pose is always here for you. On an inhale, Hít, vươn tay reverse your phải lên warrior. cao, Sweep áp your vào right tay arm up phải, and over. nghiêng người sang Lift your trái. right hip up. Reach your right arm back. Big side body stretch. Inhale. Back Thở to trở lại warrior chiến 2 binh 2. as you exhale. Little Hít, difference. duỗi thẳng Straighten chân your phải. right leg. Inhale. Thở, xoay ngón Turn chân your phải right về phía toes trước. forward as you Xoay hai gót exhale. chân vào Kick nhau. your heels in. Hít, Turn ngồi your xổm toes out. xuống tư Sit thế down squat. and in. Mở đầu gối ra Opening the ngoài. knees out over the second and third toes. Take one last inhale. As you Thở, exhale, ngồi sâu sit a hơn một little chút, deep. đặt khuỷu tay phải lên đùi Right phải. elbow to right thigh. Hít, cánh tay Inhale. trái áp Left arm vào up and tay overhead. trái, We're going nghiêng to flow phải. this. Thở, Exhale, dang tay về back up giữa through trở the lại. center, arm spread. Khuỷu tay trái Inhale, trên left đùi elbow, trái, left thigh, cánh tay right arm phải up nâng and lên, áp tay phải overhead. nghiêng trái. Exhale, back Thở up về through the trung tâm. center. Inhale, Hít, duỗi straighten thẳng both cả hai legs, chân. turn the Quay toes mũi chân ahead về phía and trước. lean the chest Hạ out người về parallel. trước, song song Then sàn. exhale, Thở, gập fold thân giữa between hai your chân, legs. hai tay chạm Put a sàn. little bend into your Khuỵu gối knees. từ từ, Ragdoll nâng người roll thẳng on an lên. inhale Hai all tay the way dang ngang. back up. Exhale, kick the xoay heels gót vào in, trong, sit down ngồi deep, xuống back sâu to hơn, temple trở lại tư pose. thế Two squat. more. Inhale, Hít, right elbow, nghiêng right phải. thigh, left arm Thở overhead. về giữa. Exhale to Hít, the khuỷu tay center. trái trên đùi Inhale, trái, left elbow cánh tay down, phải trên right đầu arm nghiêng trái. overhead. Exhale Thở to the về trung center. tâm. Inhale, Hít, xoay legs mũi chân về straight, trước, heels back, gập người về pour the trước, song song chest sàn. out. Thở, Exhale, gập thân sâu fold hơn, and hai melt. tay chạm Little sàn. bend in the Hít, uốn knees, cong gối, ragdoll cuộn người roll. thẳng lên, Inhale hai all tay the dang way ngang. back up. Thở, Exhale, mũi chân temple hướng ra ngoài, pose, ngồi heels sâu in, hơn trong tư toes thế out. squat. Inhale, Hít right phải, tay elbow trái lên down cao, last nghiêng time. phải. Exhale, Thở back to về the giữa. center. Inhale, Hít, khuỷu left tay trái elbow trên đùi down, trái, right nghiêng arm trái. up and over. Thở về Exhale, giữa, back to tay center. dang ngang. Inhale, Hít, xoay legs mũi chân về straight, trước, toes gập ahead, người về chest trước, song pours song out. sàn. Then Thở, let the gập sâu out hơn, breath hai tay chạm empty sàn. you out. Khuỵu Little gối từ bend in từ the nâng người knees, lên, tay ragdoll dang roll, ngang. arms heavy, Xoay mũi chân shoulders sang hai back. bên. Rebend Ngồi the xuống tư knees, thế sit down squat. into temple Đan pose, hai tay lên interlace cao the qua hands đầu. overhead, Giữ tư thế kick ở up đây. through the heels of the hands and be here for 5. Soften Giải tỏa away căng from what thẳng, you thư don't giãn need mắt, for 4. răng, hàm. Have focus in the eyes for 3. Release tension from the corners of the eyes and the jaw for 2. Lần cuối, Sit ngồi down xuống a sâu little hơn một deep chút. last time. Hít, duỗi Inhale, thẳng cả hai straighten chân, both hai legs, tay and dang then ngang. triangle Tạo pose tư to your thế back tam left giác. leg. Turn your Mũi right chân toes trái in xoay sang trái, slightly, bàn your chân left phải toes tạo turn góc out. 45 độ. Reach out Vươn dài long through your thân và left tay arm, trái draw sang your trái. left thigh back. Hạ tay trái Left trên hand to ống chân left trái, shin, cánh right tay arm phải to the lên trời. sky, or Nếu bạn you sử were dụng focused at the khối start để of hỗ trợ, practice, so you hãy set đặt your block props bên up. You mắt could cá use chân that trái block của at bạn. the back of Lồng your ngực mat. sẽ mở khi bạn mở If rộng you cánh use the tay. block for support, place the block outside of your left ankle. Chest rolls open as you extend. Take one Hít vào last một lần cuối inhale cùng ở here. đây. Thở nhìn Exhale, xuống đất, turn your chuyển gaze tay trái down. về trước. Start to Bắt bend đầu your uốn left cong đầu knee, gối shift trái. your left hand Dùng lực từ forward chân and phải đẩy float người up về to trước, Ardha rồi Chandrasana, thẳng gối trái. half moon pose. Chân phải song song sàn. Left hand under Tay left phải hướng shoulder. lên trời, tư Now thế your bán người. right leg's Hơi nâng người kicking lên, back chỉ just like còn we've ngón tay practiced trái so chạm many sàn. times Giữ today thăng bằng already. trên chân trái. Spreading Từ out hông wide in đến đầu every vươn về direction. trước. In yoga, what we Từ call hông đến chân Vyana vươn ra Vayu. sau. So there's Để năng energy lượng tỏa ra extending từ out mỏi from chi và dọc every theo chiều limb dài and của cuộc sống. across the Từ length đầu of the đến gót spine. chân phải. Give it one Tạo last thành một moment đường there thẳng as song you song
sẵn Let your sàng. breath and your Uốn focus cong đầu gối shine. trái, hạ chân Rebend your phải, left knee, nâng người float lên step chiến binh back to 2. warrior 2, Hít land there, giật bàn chân phải, pause, xoay take a người về breath. trước, hai tay chạm Exhale, sàn. cartwheel the hands down, Thở spin to hạ your gối back phải right xuống toes, sàn, and duỗi ngón drop chân your phải, right knee úp down mu bàn chân phải behind xuống your sàn. right hip.
Hít Circle your vòng tay left trái arm lên to the trời rồi sky on vươn ra an sau. inhale and start Bạn to có thể giữ reach nguyên your ở đây left arm back. hoặc You could ngã lưng về stay sau, here. gập cẳng Or chân lên. bend your back right Tay knee, trái reach bắt back lấy with bàn your chân left phải. hand and see if your foot Mượn might lực be cẳng there to chân phải, catch. kéo tay Kick the trái foot về into the sau để hand, mở lồng ngực. roll the heart, the chest open, let the Hít chest vào một lần ở spread. đây. Quan Taking sát one sự mở last rộng phần inhale trên there của as đùi you phải. expand across the top of the right thigh into the right quadricep, this muscle that, gosh, could really use a lot of attention. And if Từ you từ have the thả right chân phải foot, xuống slowly thảm. release it to the Thả mat. các đầu ngón tay trái Release xuống the sàn. left fingertips Hạ down mắt and cá chân heel trái toe xuống your thảm. left foot all Đẩy the way dần to the gót right trái sang side of phải. your mat, setting up Hạ for single hông vào tư pigeon. thế chim bồ câu. Reach your right toes back. Hít hai Take tay an đặt ngang inhale hông. at the top, let the Vươn chest người open lên and để mở lồng spread. ngực. Exhale, Thở, hạ người maybe về walk trước yourself bằng cẳng forward tay to your hoặc khuỷu forearms tay. or your elbows. You could use your block for support Không if cố that's gắng ấn xương best. chậu xuống sàn. Inner thighs are still hugging in toward each other, so even Giữ if tư you're thế mạnh mẽ gắn hypermobile, kết với hơi you're thở not bằng sự trying to tập trung, press your giống như pelvis đã trau down dồi toward ngay the từ khi floor. bắt đầu tập We want luyện. to keep the posture Trong suốt quá trình thực strong and hành, engaged, bạn có thể áp dụng just nguyên like tắc that đó lặp đi focus lặp you've lại cultivated để from duy the trì sự beginning of tập trung của mình. practice. Steve Jobs famously said, "Focus isn't saying yes, it's saying no." So throughout this practice, again and again, you might be applying that intention of discipline to maintain your focus. You say no to things that don't serve this time or these 28 days you've dedicated yourself to. On an inhale, Hít, start to nâng walk người, your hands duỗi back thẳng in, tay, wrists underneath cổ tay bên shoulders, dưới vai, straighten the nâng arms, gối tuck phải the lên, right toes under, ngón chân lift the phải right chống xuống knee, sàn, slip the left nâng leg hông cao all để the duỗi way thẳng over chân to the trái qua bên right, phải, spin the hít back xoay right bàn chân foot phải chạm flat, sàn, vươn lift the tay hips phải up, để mở lồng reach the ngực. right arm up, take a big inhale, spread the chest. Thở, hạ Exhale, tay phải xuống right sàn, hand down, rút step to chân trái về plank tư pose thế and plank. pause. Slip the inner Xoay edges thân of the vươn tay feet trái lên together. trời, Spin to the plank một bên blade of the phải, right foot. Remember, you could mép always put trong the hai right bàn knee chân chồng down. lên nhau. Circle the left arm to Bạn the luôn có sky, thể setting đặt up đầu for gối phải xuống. Vashisthasana side plank pose. Inhale, here's Hít, the right nâng hông hip phải lên. flex. Exhale, the Thở, left vươn tay arm up trái and qua đầu. overhead. We're literally just here for a beat. Inhale, Hít left tay arm to trái the thẳng sky. lên trời. As you exhale, place Thở the ra left về tư thế elbow to plank. the mat, the Hạ hai right khuỷu tay elbow to xuống the mat, thảm. and then catch and Plank trên interlace cẳng the tay. hands so you're in Hai bàn tay forearm đan vào plank. nhau. Reach the heart a little bit forward, reach the heels back. Press to Nâng dolphin hông lên và ra pose. sau. Tư Tuck thế the cá toes heo. if they're not already Chụm there. các Lift the ngón chân hips up lại. and back and Đi các walk ngón the chân về phía toes trước. in. Đỉnh Still đầu on your được nâng lên elbows, và the cắt crown of xa your sàn. head is lifted Vai up and kéo về away from sau, the floor, the vai shoulders xa down the tai. back. Then look Sau đó nhìn về forward phía past trước, your knuckles. Take đẩy a người little về sip. trước sao cho Move cầm your qua lips khỏi past các your ngón tay. knuckles. And then Thở exhale, trở lại press tư thế back cá to heo. dolphin pose, two Hai more lần like nữa. that. Hít đẩy về Inhale trước. forward, little dip of the Thở, face. nhấn kéo đùi ra Exhale, sau. press back, pull the Một thighs lần back. nữa. One more Hít time. đẩy về trước. Inhale, little dip of Thở, the trở lại lips. tư thế cá Exhale, heo. press Dừng lại back to ở đó. dolphin pose, pause there. Hít lùi các Walk ngón the chân ra toes sau để back. trả So về tư one thế more plank time, trên you're in cẳng tay. forearm plank, inhale. Thở, hạ hông Lower the xuống sàn. pelvis down as Duỗi you bàn exhale, chân. release the tops of the feet Hít flat. buông bàn tay, Release the bàn tay úp interlacing xuống of the sàn. hands, come into Sphinx, take an inhale here. Flare the elbows Hạ out, ngực lay the xuống, hai chest tay down đan as you ra sau exhale, lưng. reach the hands Vẫn ngước mặt behind, lên. right thumb hooks the Thở, left. kéo tay ra Pull sau, the nâng fingertips tim, back, nâng lồng lift ngực. the heart, lift the Nhấc chest. chân lên khỏi If sàn. you'd like to add the legs, Giữ tư lift the thế đó. legs. Float the feet up and off the mat. Grow longer through the inseam of the leg. Take a full breath in. Then Thở, exhale, hạ lower chân, it all hạ to the tay ngang floor. xương sườn. Place the hands Hạ by người the hết low cỡ ribs như as tư if thế you were cột setting up ra, for rồi cobra. vươn cánh Then tay reach phải the sang right phải. arm to the right. Xoay Turn đầu your sang right trái, hạ ear, xuống your right sàn. temple down Uốn onto the cong mat. gối trái, Bend your lăn left sang knee bên and phải. roll onto your right Đặt ngón chân side. trái ra Drop sau. your left Giữ toes vai phải behind thăng you. bằng trên lòng bàn Give tay your hoặc right ngón tay shoulder a trái. stretch. Hai vai thẳng Balancing on hàng. your left Giữ tư palm thế or up đó. on the tips of your fingers. Take a moment there. If the right temple doesn't quite reach the floor, you have a block there. You can bring the block underneath your right temple for support. Lần cuối Find hít your vào. breath. One Thở, last cột inhale. người trở lại, bụng úp Exhale, xuống roll sàn. back to the Vào belly, tư thế plant cột the ra. hands by the low Hoặc vươn ribs, người lên tư thế cobra up or dog. upward Hít facing thở sâu. dog, deep breath in. Thở về down Exhale, dog. press back to downward facing dog, and we go right into Hít, the nhấn second hông lên và ra side. sau. Inhale, press Thở, the co hips up gối, and bước back. hoặc nhảy về đầu Bend the thảm. knees as you exhale, step or hop, top of the mat.
Inhale, Hít nâng người pull the song song chest sàn. out. Thở Exhale, gập người. fold and melt. Bắt chân Separate rộng the bằng feet hông. hip distance. Tay Hook móc the lấy big ngón chân toes. cái. Inhale in a flow, nâng lengthen người. out. Thở Exhale, thả flare khuỷu the tay gập elbows, người. melt back in. 2 Two lần more nữa. like that. Hít kéo lồng Inhale, ngực ra. pull the chest out. Exhale, Thở gập thân áp fold, đùi. thighs and chest connect. Last Lần time, nữa, inhale, maybe hít a little nâng bend in lưng the vươn dài knees cột to get sống. longer through the spine and the back. Thở Exhale, gập người. fold, slip the shoulders down the back. Buông tay thả Release lỏng the các ngón chân. toes. Inhale, glance Hít out nâng người song halfway. song sàn. Exhale, Thở bow gập your người. way back in. Uốn cong gối. Bend the Hạ knees, hông vào drop the tư thế hips, cây ghế. chair pose. Take a Hít big sâu bằng inhale mũi. through the nose. Bắt đầu Then thở out the nose, Kapalabhati. Kapalabhati. Focus on that out breath. Tiếp tục hít thở theo cách đó để dọn sạch những thứ lộn xộn khỏi đầu óc, dọn sạch những thứ đang lấy đi cảm Continue giác tập breathing trung in sâu that sắc way. nhất mà bạn có thể Clearing trau the dồi. clutter from the front of the mind, clearing the things out that are taking away the deepest sense of concentration you can cultivate today. Last 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2. Take a 2. deep Hít inhale. sâu. As you exhale, Thở, shift the chuyển weight trọng into the lượng vào left chân foot trái, this time. nâng Float chân the phải right knee lên. to the chest. Đặt mắt cái chân Stack the phải right lên ankle gối trái, above the left rồi knee ngồi and then xuống sit sâu hơn một down a chút. little bit deep. Dừng lại ở đó. As you pause there, flex the right foot and then lay Hạ the ngực chest song out song với mặt parallel thảm. to the mat, still Giữ hai hugging hông the đều left nhau. hip in. You could Giữ stay ở there, đó you could hoặc dang spread rộng the tay sang arms hai out bên. wide if that Dừng makes lại và sense. cảm nhận từ Pause xương and ngồi đến notice đỉnh that đầu you're just vươn growing dài long ra. from sitting bones to crown of the head. If you Chắp haven't tay trước already, ngực. pull the palms together, hands at the space of the heart. Lift the Nâng crown người of cho the đến head khi to the đỉnh đầu sky, hướng lên left trời. knee still bent. Đầu gối trái Slip the vẫn right cong. thigh Trượt tightly đùi on phải top of sang the trái. left. The foot Bàn could chân hook phải behind the móc ra calf sau or bắp even chân rest trái on the mat. hoặc đặt trên Then thảm. right elbow Sau đó underneath nâng the khuỷu left, tay nâng vai, spine khuỷu upright. tay phải bên dưới tay Forearms trái, hugging in, inner hai cẳng thighs tay hugging quấn lấy in. nhau. In yoga, what we call samana Trong vayu, yoga, that cái mà chúng ta inward gọi là flow of giá trị dòng energy năng lượng which đi helps to vào bên feed trong, our giúp focus nâng and cao khả năng tập concentration. trung. Give it one last little Hít, duỗi squeeze. thẳng chân phải về Fly phía trước, away. hai Inhale, tay right lên leg trời, straight vươn cao forward, cột sống. both arms to the sky. Hít thêm một lần Lift up nữa, tall. rút rốn vào xương Tada sườn. through the spine. Take one more inhale, navel draws back, ribs knit back. Thở, hạ Float to người về third trước, warrior as chuyển you chân phải ra exhale, sau right vào leg tư thế chiến behind. binh 3. Arms could be out ahead. Cánh tay vươn ra Hands trước could be at the hoặc heart. You chắp tay take trước ngực. care of yourself. On Hít, an inhale, dang rộng hai spread cánh the tay như một arms bộ out cánh like lớn. that big set of wings. Thở, Then đặt tay phải exhale, xuống right sàn hand hoặc under trên right gối lót để shoulder hỗ trợ. or to a block Tay for trái vươn lên support trời. so you can have those Xoắn thân long sang trái. lines of energy. To the extent that's available today, stack the left shoulder on top of the right. Press out of your right hand. Drive the right heel back and then counter that by growing long out of the crown of your head. Take one more inhale here, lean back, fill the lungs with breath. Exhale, left hand Hai tay hạ down, xuống sàn, fold vẫn giữ over chân your phải lifted trên left cao, leg. đạp gót You phải could về stay phía there sau. or wrap the left Hai tay đi forearm gần lại around chân the trái. left calf. This side might be Thở, quite tay trái ôm different. bắp chân So trái. just finding what's available today as you bow your way down and in. If the left Đặt hand ngón went tay trái behind the xuống thảm, calf, place the uốn fingertips cong gối down. trái, Bend the thả left ngón knee, chân phải ra drop step sau. the right toes back. Hít vòng tay lên trời, Inhale, tư circle thế the thẳng arms lưỡi to the liềm. sky, Giữ finding thăng bằng crescent trên các ngón pose chân as you phải. balance on back toes. Inhale, reach up. Hands to chắp the heart tay as trước you ngực. exhale. Pause Thở, there in vặn the out thân breath. cho Stay khuỷu tay phải empty. ra ngoài gối Right trái. elbow outside of the left knee as you give yourself a little twist. Thumbs pull back, heart reaches forward. Stay in your body, stay with your breath. One last little squeeze. Nâng Cartwheel người lên, open to xoay sang warrior phải. 2. Right arm Dang hai behind tay, you, tư right thế foot chiến binh seals 2. flat. Bàn Sit chân phải down bám into the sàn, legs, hạ but hông keep sâu hơn. hugging those inner thighs Nhìn về toward phía each tay other. trái. Then Giữ stretch tư out thế. wide from hand to hand and turn your gaze toward Đây the là sự luyện tập horizon của line. bạn. This Đây là is sự your biến đổi của time. bạn. This Bạn is phải your tập tành tận lực. practice. This is your transformation. It's up to you to be dedicated to it. Inhale, Hít, reverse nâng it. tay Left trái arm up and áp vào over. tay Left trái. hip lifts. Tay phải Keep trượt trên đùi descending phải, into the nghiêng left trái. thigh. The body is going to talk to you a little bit.
Nâng người Back to trở lại second chiến binh warrior, 2. shoulders above hips. Duỗi thẳng chân Straighten trái, the left xoay leg, mũi turn chân the trái về left trước, toes in. xoay hai gót Kick the chân vào heels nhau. in, bend the Thở, knees, khuỵu sit gối down on xuống, the out ngồi breath, squat. reflow Hít again. hạ khuỷu tay trái trên Inhale, đùi left trái, elbow, tay left phải thigh, vươn qua right arm đầu, overhead. nghiêng trái. Exhale, Thở về shoulders giữa, above hips. hít hạ khuỷu Inhale, tay phải right trên gối elbow, phải, right knee, cánh left tay arm trái qua đầu, overhead. nghiêng phải. Exhale Thở to the về giữa, center. hít duỗi Inhale, thẳng straighten chân, the legs, mũi chân ra heels phía flip trước. out, forward Thở gập fold thân on về the out trước. breath. Little Khuỵu bend in the gối, knees, cuộn roll thân thẳng all the dần way lên up. hết cỡ. Heels and toes Xoay hai out, gót chân rebend vào the nhau, knees. cong gối. Inhale to the left. Hít nghiêng trái, Exhale to thở the về center. giữa. Hít Inhale nghiêng to the phải, right. thở về Exhale giữa. to the middle. Hít thẳng chân, xoay Inhale, mũi legs chân ra straight. trước. Exhale, Thở gập người về fold trước, and dive deep. khuỵu gối nâng người lên, Ragdoll, roll dang your tay, way back out. xoay hai gót Kick vào the nhau. heels in, Lần toes cuối, out. Last hít time. nghiêng trái. Inhale to the left. Thở về giữa, Exhale, flow to the hít middle. nghiêng phải, Up thở and về over giữa. to the right. Hai chân Back thẳng, to the xoay mũi center chân về you trước. land. Gập Legs thân về straight, trước, heels back. bàn tay chạm Fold your sàn. way in. Khuỵu Little gối, bend in the cuộn người knees, thẳng dần arms lên. heavy, roll Xoay up hai to gót vào stand. nhau. Heels Khuỵu and gối, toes hai out, tay vươn rebend the qua đầu knees, đan vào one nhau. finger over, catch Cuộn and vai ra interlace the sau hands xa tai. overhead. Giữ thăng bằng, Drive through the heels giải of the tỏa căng thẳng. hands. Slip the shoulders away from the ears. Có thể giảm sự chịu And then lực của find chân that good bằng cách các positive ngón chân có thể tension. nhấc lên So và xòe even though ra. the legs are strong, Thư the giãn khuôn toes mặt, might lift mắt and nhìn một spread. điểm. Even though the face and the gaze are steady, the corners of the eyes, the mouth, and the jaw are at ease. Lần Give it cuối, one last hít vào. inhale here. Thở ra, Exhale, duỗi thẳng cả hai straighten chân, both legs, xoay turn mũi the chân về toes trước, ahead, dang spread rộng the hai arms tay. out wide. Đổi Point your chiều, back right xoay toes các toward ngón the chân top of phải the sang mat, phải, setting up for sẵn sàng vào tư thế Trikonasana. tam giác. Reach the right arm Vươn tay forward, phải slip về the trước, right thigh hạ back. tay phải lên Right cổ chân hand to phải right hoặc shin, trên khối block or a bên block ngoài bàn outside chân of your phải. foot. Vươn tay trái lên Draw the trời. left arm up toward the Cảm nhận sky. toàn thân vững vàng trong Feel tư thế yourself tam giác. strong and steady. Sự ổn The định vào mọi triangle, the chiều most trong cơ stable thể. shape in existence. And you're pulling that stability into every layer or dimension of your being. Turn your gaze down Nhìn toward the xuống floor. sàn, khuỵu gối Start to phải, bend your hạ các right ngón knee. tay phải xuống Reach sàn, your right dùng fingertips chân trái forward, đẩy người về float trước, up. chân trái nâng lên khỏi sàn, Ardha half thẳng gối moon phải, on your right nâng người lên side. thêm một chút nữa, chỉ còn And ngón then you tay just phải chạm find sàn, yourself flowing tay trái through vẫn it. hướng lên trời. Those opportunities at the layer of the Tiếp mind tục and the duy trì layer sự of the tập trung body vào to tư say thế kết no, hợp với hít thở, to keep feeding nói your không với focus, cảm your xúc hay với những phiền concentration. nhiễu vô ích. You say no to that unhelpful emotional narrative. You say no Một to lần those cuối ở unhelpful đây. distractions. Hít vào, Take one last thở, inhale lùi here. về chiến binh 2. Exhale, step Xoay back to your thân và hạ last hai bàn tay warrior xuống 2. sàn. Dựng Cartwheel gót the chân trái hands lên down, rồi spin hạ to your gối back trái left xuống sàn. toes and drop your left knee down behind your left hip. Reach your Vươn right tay arm phải lên up cao and rồi then vòng ra circle it sau. all the Mở way ngực, back, chest có thể giữ ở opens and đây. chest spreads. Điều này có thể You là can stay đủ cho here. bạn. This might be Bạn enough sẽ for nhận you. được You rất nhiều get a lợi ích. lot of benefits just by rolling Uốn the cong gối chest trái, open. tay phải bắt Maybe lấy if bàn it's chân trái. appropriate and right for you, you bend the thở back left đều. knee, you catch the foot with the hand. It's not necessary, it's just an option. And as you kick the foot into the hand, if you have it, let that peel the right shoulder back. One Thả last chân trái trở breath. lại. Release Đặt the tay phải left xuống foot sàn, back. hạ If you mắt cá have chân it, phải place xuống the right sàn. hand down Gối and heel phải nghiêng về toe bên phải, the right foot trượt all bàn the chân way to phải the về left phía tay hand. trái. Drop Mở the rộng right đầu knee gối chân open, phải, tư reach thế the chim left bồ leg câu back. đơn. Single pigeon Hai bàn tay pose, ngang lift hông. the heart, Hít take nâng an lồng ngực. inhale, lift the chest. Thở, hạ khuỷu tay Exhale, về walk trước. the elbows Giữ hai hông đều forward and nhau. out, or use a Tiếp tục block kéo for hơi thở support. xuống các thùy dưới của And then phổi. Hít thở đều, hug giữ the tư inner thế. thighs in. Feel that lift, Uddiyana Bandha, Mula Bandha, so deep from within you. And then as you continue to pull the breath down to those lower lobes of the lungs, the breath is still even. Moving into and out of your body, feeding the evenness of mind. Take Lần one cuối last hít vào. inhale here. Thở nâng Exhale, người lên, walk the đặt bàn hands tay back. chạm sàn. Place the hands underneath the Duỗi thẳng cánh shoulders. tay, dựng Straighten ngón the chân trái xuống arms. sàn. Tuck the left toes Nhấc under, gối lift trái the lên, left knee. nâng hông lên Shoot để the duỗi right thẳng foot chân phải all the sang way trái. over to the left. Xoay bàn chân trái Spin the bám back sàn. foot Hít, flat. vươn Reach cánh the tay left trái lên arm trời. up. Big inhale here. Thở, hạ tay Exhale, trái xuống left sàn. hand comes Lùi down. chân Step phải the về tư right thế toes plank. back to plank. Walk the inner edges of the feet together. Spin to the Cánh tay blade phải of the vươn lên left trời. foot or drop the Lăn left một knee bên down trái. and sweep the Mép right trong arm to bàn the chân chồng sky. lên nhau. Inhale Hít as you vai stack phải the right trên shoulder vai on top
trái, of the left. hai vai thẳng hàng. Exhale the right arm up and Thở, tay over phải the vươn qua đầu. crown of the head, your version of side plank pose. Hít, vươn tay Inhale phải right lên arm trời. up.
Thở, hạ Exhale, hai khuỷu right tay xuống elbow thảm, to the lăn mat, trên khuỷu left tay, elbow to the mat. đan hai bàn Catch tay and vào nhau. interlace the hands. Forearm plank as you kick the heels back. Strong legs, wide open heart and chest. Nâng Lift hông the lên cao hips và ra up. sau, tư Press thế cá out of the heo. forearms, the Đi elbows hai as chân you về phía shift trước back đến to khi vai dolphin trên khuỷu pose. tay. Press the Thả outer lỏng forearms cổ, down, the cột outer sống wrists thẳng. down. Let that slip your shoulders down Ngước your lên back. nhìn về phía trước. Look forward 3 Hít đẩy times. thân về Inhale, trước dip cho the cằm lips vượt qua past bàn the tay. knuckles. Thở Exhale, trở lại press tư thế back cá to heo. dolphin. 2 Hai more. lần nữa. Hít Inhale, đẩy về forward, trước. little dip. Thở Exhale, về cá heo. firm the thighs back. Lần cuối. Last time, Hít đẩy về inhale, trước. little dip. Thở Exhale, về cá heo. press your way back. Hít lùi Walk the chân ra toes sau back. về tư thế Last plank trên forearm cẳng tay. plank. Inhale here. Thở hạ hông xuống Pelvis sàn. down as Duỗi you bàn chân, exhale. úp mu bàn Release chân the xuống tops sàn. of the feet. Thả hai Release the bàn tay úp interlacing xuống of the sàn. hands. Full inhale, chest spreads. Drag the flesh of the forearms back. Exhale, Hít vươn flare ngực. the elbows back. Thở, Reach vòng the tay ra hands sau, đan behind. hai bàn tay lại. Left thumb hooks right thumb. Hít kéo tay ra Inhale, sau lift để the nâng heart. ngực. Có thể Maybe nâng chân, lift the tăng cường legs, cột sống, xoa bóp bụng, strengthening the spine, giúp mọi thứ rõ ràng và sẵn sàng cho massaging ngày the mới. belly, getting everything clear and ready for the day ahead. One last inhale, Lần cuối, everything hít lifts. vào nâng lên. Exhale, tops Thở, of the hạ feet chân down, xuống, đặt hands tay by ngang the ngực, low ribs. vươn cánh tay trái Reach ra the bên left trái, arm out to nhìn the sang bên left. phải, để thái Gaze dương to the trái của right. bạn Let tựa your xuống sàn. left temple rest to the Uốn cong floor gối or phải, block. cuộn Bend sang your bên right trái, knee, thả ngón roll chân to phải your ra left sau, side. chống các ngón Drop tay your phải right trên sàn, toes nhắm mắt behind lại. you. Close your eyes. As if you could open this channel from your heart all the way across your left collarbone, all the way across the left shoulder. Give it one last little moment there. Lăn Roll người trở back to lại, your belly hai for tay the ngang final ngực. time today. Hít vào Hands by cobra hoặc ribs, up dog. cobra or upward facing dog. Inhale, everything lifts. Exhale, downward down facing dog. dog. Press your way back. Last time you're here, inhale. Lower the Hít knees vào, down as hạ you gối xuống. exhale. Thở, Crawl the chuyển sang knees tư thế ngồi forward, duỗi chân về cross trước. the ankles behind you, reach the legs straight out ahead. Bend your left knee. Co gối Stack your trái, left đặt ankle mắt cá chân above trái your lên right gối knee like phải. you're in half of a double Tay seated phải vòng pigeon. sau lưng. Then take Bàn your tay right phải arm bám eo behind hoặc your đùi back. It trái. could rest at your low back or wrap it all the way behind. Hít Reach your vươn tay left trái arm lên. up. Take an inhale. Thở, vươn người Then về exhale, trước. lean Tay out trái đặt bên halfway. ngoài bắp chân Your phải left hoặc hand could mép just ngoài rest bàn chân outside phải. of your right calf. For Giữ most xương of ngồi us, trên thảm, that's a không really nhấc hông good lên place khỏi to sàn. be. Or you could reach for the outside edge of that right foot. And then see how long you can get. Pressing the sitting bones down into the mat, lifting up out of the crown of the head. Give it one last little moment there as you wring everything out. Release the right hand from behind you, release Thả the hai left tay arm, ra, come trở back lại to chính center, giữa. and then Xếp ống chân fold phải bên dưới the ống chân right trái. shin underneath the left, or just cross the legs for Hít support. vòng hai tay Inhale, lên trời. lift the arms up. Thở, hạ tay chắp Exhale, trước ngực. maybe pull the Có thể hands giữ ở down đây, toward the heart, hoặc and you hạ could tay xuống sàn stay phía trước right chân here, và gập người or xuống. fold your Cột way sống down thẳng. the center. So Chú ý vào bên personal. trong. Take the attention Khi chúng ta inside. mở mắt, chúng ta sẽ tiêu hao thêm 30% You know, they năng lượng của say mình. that when we have Vì the vậy, bằng eyes cách nhắm mắt, open, we chúng ta tiết kiệm năng lượng đó. 30% more of our energy. So by Điều đó không phải lúc closing nào the cũng đúng eyes, và phù we hợp trong mọi tình save huống, that energy. nhưng đến mức bạn có thể loại It's bỏ not những phiền always nhiễu bên right ngoài and bằng cách appropriate làm in dịu mắt. every situation, but to the extent that you can, eliminate those external distractions by softening the eyes and looking inward. Inhale, walk Hít, the đưa hands tay từ back trước ra in. sau lưng, For a uốn moment, cong you lưng, might mở ngực về lean trước. back, open the heart, open the chest. Duỗi hai Unfold the chân về legs trước, back toward buông hai tay Dandasana, ngồi reach thẳng both lên. legs straight Co out. gối phải, chống Bend mắt the cá chân right phải lên gối knee, trái. stack the right ankle above the Quấn left cẳng tay knee. trái ra sau lưng. Wrap the left Bàn tay trái forearm bám vào eo behind the hoặc đùi back, phải. or rest it at the low back once again. Hít, Lift up vươn tay phải tall lên on trời, an nâng inhale người through the thẳng right lên. arm, the right Thở, hạ người side. về trước, hạ And then tay phải bên ngoài exhale, bắp chân trái lean hoặc out. nắm lấy Right mặt hand ngoài bàn chân outside trái. of the left calf is a great Hơi place quay to sang be. trái giống như bạn đang Maybe cố you xoay catch rốn the về phía bên outside trái. of the foot. Và khi bạn tìm Little thấy vị trí của mình turn to trong the tư left, thế like thì you're trying giữ to ở đó. turn your Hít thở navel đều. toward the left side of your space.
And when you find your place in the pose, be there, breathe into it. There's nowhere else to get to. Give it one last little moment, one last little wringing out. Release the left arm Buông hai cánh first. tay, ngồi Release the thẳng right lên, arm, rồi sit up gập ống tall, chân and trái then dưới ống chân fold phải. into either double-seated pigeon or your version of Sukhasana, easy cross-legged. Inhale, Hít vòng tay circle the lên arms trời. up. Thở, hạ tay Exhale, chắp trước trace ngực the hands hoặc down vươn tay về toward phía the trước heart, chân. or Vươn người về fold trước, your way cột sống forward and thẳng, không không nhấc hông lên khỏi sàn. Everybody's hips are Không different. có tư thế Everybody's nào phù hợp với history tất is cả mọi different. người. There's no one Tìm vị trí của pose bạn that's trong tư right thế for và sau đó tự everybody. tin để tiếp tục với Find nó. your place in the posture and Và then đó thực have sự là that gốc deep rễ của sense tiêu of điểm. trust, that deep sense of confidence to follow through with it. And that's really the root of focus. Đi tay từ Walk your trước ra sau hands lưng, back in when uốn you're cong ready. lưng, mở ngực về trước. Maybe for a moment, lean back. Oftentimes, those open hips help us to open the heart. Release the Chuyển đổi tư legs, thế, bend thả the lỏng knees, chân, place the uốn cong feet gối, flat, scoot a đặt little bàn bit chân bằng phẳng forward hướng toward về the phía top trước. of your mat. Nhắm mắt lại. Close your eyes as Khi you bạn đưa reach tay your ra arms trước, ahead. Take hít an vào inhale here. và hạ And người as xuống slow mặt as you thảm can, chậm nhất roll có onto thể your trong mat. Maybe for 10, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2, 1. Hug the Ôm đầu knees gối into vào the ngực, chest. Give them a cong trán squeeze. lên để chạm đầu Curl the gối. forehead up to meet the Thở ra knees. hết sức, Squeeze the fingers, mở rộng chân squeeze về the phía trước để toes. chân xa And then ra. out the mouth. Thả cánh tay xuống hai bên, lòng bàn tay Exhale, hướng let lên it trời. all go. Hãy Extend nghỉ the ngơi, legs thả forward, let lỏng, the feet thậm fall chí là away. buông bỏ sự tập trung. Drop the arms Và down sự by tập the trung là sides, chìa the khóa palms để turn củng to the cố. sky. And as you invite Vì vậy, yourself lúc này to hãy can đảm để unfold tin into tưởng a vào tất cả full những and gì bạn đã final trau dồi rest, trong việc this thực hành của mình. reminder that if focus Hãy để cho is cơ like a thể và hơi muscle, thở được nghỉ ngơi trọn vẹn. it means it can also get exhausted. And so rest, letting go, even letting go of focus and concentration is key to strengthening it. So have the courage now to trust in all you cultivated in your practice. Let it all go, body and breath, a full and final rest. Allow this next breath to be a little bit more deep and full. Spread lỏng through các the ngón tay, các fingers, ngón spread chân. through the toes, Co gối, ôm rebend gối the ngồi dậy, knees, hug the vẫn nhắm knees mắt. in. Chắp tay trước ngực, Rock yourself cằm all cúi the xuống way một up to chút, sit, ngồi eyes thẳng lưng. closed, hands draw together at the space of the heart, Hãy bow tự the hỏi chin. mình câu hỏi, điều gì làm tôi tập trung? And that beautiful Tôi reminder sẵn sàng loại bỏ những phiền that nhiễu if nào it's not a bên trong và hell bên ngoài. yes, it's a hell no. And so today you ask yourself that question, what feeds my focus? What distractions internally and externally am I willing to let go of? How am I feeding that power of no to be well boundaried so that I can be on this path of transformation for these next 28 days? On an Hít inhale, vào, draw the chắp thumbs tay to the lên trán để forehead suy for nghĩ rõ clarity ràng. of thought. Đặt lên môi The để suy nghĩ kỹ fingertips to lời the nói. lips for thoughtfulness of Và bàn tay speech. hướng vào trái tim And để the có sự hands to nhất the quán heart trong for hành động. consistency of Cho phép action, bạn thực allowing hành your hướng dẫn practice bạn to guide mọi điều you bạn đang through nghĩ, đang nói everything và you're đang làm. thinking, saying, Hít and thở doing. sâu. Take a deep breath in through your nose. Open your mouth, exhale, let it go. Namaste.
I hope you enjoyed your practice and that you are feeling the power of focus. Be sure to click subscribe below and then jump over to interdimensiontv.com and join us. When you become a member, your first 10 days are free, so you get to experience the first 10 days of this entire series for free. Thank you so much for practicing with me today, and I look forward to seeing you next time.